Liên minh mà các hạ đang tham gia sẽ gây nên một cơn hạo kiếp, là bổn quan của triều đình ta không thể để chuyện đó xảy ra. Nếu Lâu chủ buông đao dùng lại ta sẽ bỏ qua mọi chuyện, hy vọng Lâu chủ theo bước tiền nhân bảo vệ Giang Sơn này. Mỗi người có một chủ ý của riêng mình, tôi tin sự lựa chọn của tôi là tốt nhất cho Kim Phong Tế Vũ Lâu này, cho dù ngọc nát vàng tan cũng không có gì thay đổi được chủ ý đó. Khi những lời xã giao cuối cùng được hai người phun ra thì đồng thời bọn họ cũng đã ngầm vận kinh lực lên đến đỉnh điểm, vì họ tự biết rằng trận đấu này một khi diễn ra thì chỉ có kẻ thắng mới chứng minh được chủ ý của mình. Một tia chớp đỏ ao đi cùng tiếng gió rít buốt óc khiến đất đá xung quanh Gia Cát Tiên Sinh lồng lộn hết cả lên. Tô giả ta thà chết chứ đừng hòng ai bắt ta quy phục. Chỉ với một đao trao hỏi này đủ thấy oai lực của hồng tụ đao trong tay Tô Mộng Trầm đúng là danh bất hư truyền. Lại nói về chuyện Truy Mệnh được Ân Thừa Phong tạo cơ hội để trốn chạy khỏi đám người đa đồ. Truy Mệnh nhờ đôi chân mà thành danh, giờ đây cũng là nhờ đôi chân đó anh ta đã rời khỏi rừng trúc khá xa. Ôi chết tiệt thật, mình đã bị mất quá nhiều máu khiến sức lực cạn kiệt, sợ rằng không lâu nữa đám người kia sẽ theo đuôi đuổi kịp mất. Nhìn lại tình cảnh của Truy Mệnh lúc này quả là bị thảm, anh ta toàn thân đầy dẫy thương tích, đặc biệt là máu từ các vết thương chảy ra không ngớt. Đừng nản lòng, mình đã được Ân Thừa Phong xả thân tương cứu, bằng mọi giá ta phải trở về, cho dù máu trên người có cạn, đôi chân dù có tàn phế thì mình vẫn phải chạy, mình nhất định phải trở về. Nghĩ là nghĩ vậy, nhưng dù tinh thần có quật cường đến đâu thì tấm thân máu thịt của Truy Mệnh cũng không còn chịu đựng nổi, đôi chân của anh ta giờ đây vô lực không còn nghe theo mà quỵ ngã xuống. Nơi Truy Mệnh lăn quay ra là ở gần một bờ suối, nằm chưa được bao lâu thì Truy Mệnh đã nghe thấy tiếng chân thình thịch, rồi từ xa thấp thoáng hai bóng người đang đuổi gấp, hai người này chính là Hắc Tâm và Lâm Hù. Chết tiệt thật, mình bị bọn chúng bám theo nhanh quá, mình phải làm gì bây giờ? Nhổm người dậy, Truy Mệnh đã biết nguyên nhân vì sao hai kẻ kia lại có thể bám theo anh ta, đó chính là do những vết máu từ trên người anh ta nhỏ xuống. Hừ, đã không thể chạy vậy thì ta sẽ đối đầu với chúng. Truy Mệnh trong lúc quẫn trí liền lao người chạy quay trở lại, nhưng lựa chọn này của anh ta có phải là đúng đắn với tình trạng cực hạn của cơ thể này không? Hai tên cửu vệ binh kia dù sao cũng đâu phải là hạng côn đồ mãi võ. Nhưng có vẻ như Truy Mệnh đã đi lạc, vì chỉ vài phút sau Hắc Tâm và Lâm Hủ đã đến bên bờ suối nơi Truy Mệnh vừa nằm nghỉ. Vết máu đến đây thì dừng, chắc chắn hắn ta đã chạy qua bờ bên kia, chúng ta hãy nhanh chóng đuổi theo. Hắc Tâm đảo mắt xung quanh rồi liền phóng người băng qua con suối tiếp tục truy đuổi. Im lặng, thở nhẹ thôi, may mắn thật, nhờ cách này mà mình đã lừa được bọn chúng, thật là quá mạo hiểm với trò chơi tâm trí này. Hóa ra Truy Mệnh không hề đầu đất như người ta tưởng, anh ta quay lại không phải là để nỗ lực đối đầu với hai kẻ đang theo đuôi mà chọn cách trốn ngược trở lại con đường cũ đã đi, khiến kẻ địch không thể ngờ. Lâm Hù cũng đã lội qua sông xem ra cách mà Truy Mệnh chọn dù có nguy hiểm nhưng đã thành công. Nhưng đi được một đoạn thì chợt Lâm Hù dừng lại không đi tiếp nữa, hắn ta nhận thấy có điều gì đó kỳ lạ với những vết máu còn vương vãi trên mặt đất kia, y bất chợt đi ngược lại giống như cách Truy Mệnh đã làm. Đúng như những gì mình nghi ngờ, tên bổ khoái đó đã không lội qua con suối đó. Lâm Hù thò tay xuống vệt máu dưới đất, hắn ta nhận ra ngay vết máu này mới hơn những vết máu khác trên đường. Lâm Hù liền đứng dậy quát lớn: "Sú bổ khoái, ta biết ngươi đang ở đây, mau thò đầu ra chịu trói đi, đừng để ta đây phải ra tay nếu không làm mệt đó." Lâm Hù đúng là kẻ có nghề, cảm nhận và sự thính nhạy của hắn đã giúp hắn đến ngay gần chỗ mà Truy Mệnh đang ẩn thân trên cây. Trở lại điểm check-in Kim Phong Tế Vũ Lâu, nơi một già một trẻ đang đứng hóng gió. Sau một hồi võ mồm thì giờ đây bọn họ đã quyết định kiểm chứng định luật 3 của Newton. Lưới đao mà Tô Mộng Trầm bất ngờ tung ra tạo thành một lưỡi hái đỏ tươi như máu rạch ngang trước mặt Gia Cát Tiên Sinh, kèm theo sau đó là những tia sáng chói mắt lóe lên rực sáng cả một khoảng trời. Một đao này đủ để quán thiên tuyệt địa, xung quanh nơi Gia Cát Tiên Sinh đang đứng lúc này không còn lấy một kẽ hở nào cho sự sống có thể sinh tồn. Thật là một chiêu đao bá đạo có thừa, đao chiêu không những uy mãnh bức người mà còn ẩn chứa cảm giác tĩnh tại, thật thú vị. Do đao chiêu quá đẹp mắt khiến Gia Cát Tiên Sinh vì mê mẩn ngắm nhìn mà đã đánh mất đi cơ hội né tránh, giờ đây ngoài việc đối kháng trực tiếp ông ta không còn cách nào để thoát khỏi lưới đao dày đặc này. Chả biết có phải vì đã cùng đường hay không mà Gia Cát Tiên Sinh hai tay không động mà chỉ bước lên trước một bước, chỉ với một bước chân tưởng chừng như vô thức này của Gia Lượng Tiên Sinh lại khiến cho Tô Mộng Trầm giật mình hoảng hốt. Tô Mộng Trầm vội vã rụt tay thu chiêu trở về, không thể nào, đó có thể chỉ là do may mắn mà thôi. Ngay lập tức Tô Mộng Trầm lấy lại bình tĩnh, anh ta liền tung ra một đao thức khác trong dục khúc vô lệ. Do đao đầu tiên thất bại quá dễ dàng nên lần xuống đao này Tô Mộng Trầm ngoài sự chú tâm ra còn có đôi chút hoang mang về đối thủ của mình. Ở chiều ngược lại, Gia Cát Tiên Sinh trước đao này cũng phải trao mày định thần không chút lơi lòng. Khi thật giả lẫn lộn mơ hồ thì cách tốt nhất là buông bỏ chấp niệm đó,
so với đao trước thì đao này ẩn chứa nhiều sự trầm tĩnh hơn. Trước lưới đao mật khít còn hơn đao trước này, Gia Cát tiên sinh vẫn ung dung tĩnh tại. Lần này ông ta nhấc chân nhưng là lùi về phía sau 1,5 bước. Hành động lần này của Gia Cát tiên sinh không những làm cho Tô Mộng Trầm giật mình mà còn khiến cho y mặt mũi tái mét. Quả thật chuyện đang xảy ra trước mắt của Tô lâu chủ là điều mà anh ta chưa từng nghĩ tới. Đao pháp của anh ta gần như là tuyệt mật, vì anh ta rất ít khi triển lộ bản lĩnh của mình trên chốn giang hồ. Nên việc bị Gia Cát tiên sinh 2 lần liên tiếp bắt bài ngay lần đầu gặp mặt không khỏi làm anh ta hoang mang. Tại sao tiên sinh lại biết được đường thế của Hồng Tụ Đao? Chẳng có nhẽ tiên sinh và Đồng sư phụ đã từng quen biết nhau từ trước? Lão ni cô đó không bao giờ chịu gặp mặt ai, nhưng quả thật ta không thể ngờ bà ấy lại thu nhận một người như ngươi làm đồ đệ, chuyện này thật lạ. Nếu chưa từng gặp qua sư phụ ta thì làm sao ông lại có thể biết được đường thế của những đao này? Chẳng có nhẽ chỉ cần nhìn qua là ông đã tìm ra được trong mỗi chiêu đao đều có một sinh cơ để sống sót. Đồng Nico là người sáng tạo ra Hồng Tụ Đao mà Tô Mộng Trầm đang sử dụng. Từ khi đao chiêu luyện thành đến lúc cuối đời chỉ có Tô lâu chủ là người được bà ta cho phép tới gần và cũng chính là truyền nhân duy nhất của Hồng Tụ Đao. Hóa ra nãy giờ đúng là Gia Cát tiên sinh chó ngáp phải rồi nên đã tránh được 2 đao quán tuyệt của Tô Mộng Trầm. Dù là như mèo mù vớ được cá rán ở chiêu đầu nhưng cũng vì thế mà chiêu thứ 2 có thể tính là Gia Cát tiên sinh đã tìm ra yếu quyết của Toái Mộng Đao. Thật sự tôi không hề biết gì về đao pháp của Tô lâu chủ cả. Tôi chỉ cảm thấy rằng lưỡi đao mà tôi vừa trải nghiệm này đã đến sớm hơn dự định 3 năm. Lời nói của tiên sinh quả là thâm sâu khó dò. Tha lỗi cho vãn bối vì đã mạo phạm, nhưng ông có thể cho tôi biết vì sao lại là sớm trước 3 năm không? Lời nói úp úp mờ mờ của Gia Cát tiên sinh làm Tô Mộng Trầm cảm thấy ly kỳ thú vị. Anh ta liền xuống nước dò hỏi để làm rõ vấn đề. Với tu vị võ học hiện tại của các hạ, ta tin rằng các hạ đã hiểu ra được một chân lý. Đó là võ học cũng giống như một cơ thể sống nên nó chỉ có thể phát huy oai lực khi được sử ra từ trái tim của mình. Dù một người có tu luyện được võ thuật cao thâm đến đâu nhưng vẫn cứ cố chấp làm trái với đạo lý thì người đó khó có thể thành thục và sử dụng nó một cách hiệu quả. Cũng có lý, sử dụng còn chưa thành thục thì nghĩ gì đến sự sáng tạo nữa. Như những gì chúng ta đều biết và thấy thì các vị tăng ni hay thần Phật dù có khuôn mặt lạnh lùng nhưng lại vô cùng tốt bụng. Từ nhiều năm trước, khi những người tôn thờ và đi theo đạo Phật với lòng thành kính, họ đều có tu vi võ học rất cao, nhưng họ đòi hỏi mình phải được đứng trên tất cả. Với tu vi của họ, thử hỏi nếu bọn họ xuống tay thì có ai có thể sống sót? Chỉ cần các hạ suy nghĩ về đạo lý này một chút, ta nghĩ các hạ sẽ tìm được một cảnh giới mới cho đao pháp của mình. Đến lúc đó thật không thể tưởng tượng nó sẽ bá đạo đến mức nào. Nghe Gia Cát tiên sinh thao thao bất tuyệt về ý nghĩa của võ đạo, Tô Mộng Trầm cảm thấy kẻ trước mặt mình đây sao lại uyên bác đến lạ. Ông ta tu vị không thể đo lường nhưng trong lời nói lại không có lấy một chút khí độ kiêu ngạo. Không những là một người khó hiểu mà trí tuệ của ông ta còn thâm sâu khó dò. So với ông ta, Tô Mộng Trầm thấy mình thật nhỏ bé. To be continued.